Không cười. Không làm người. Con người. Thì còn cười. Bạn đang buồn phiền vì đời khôn khó. Bạn đang âu sầu buồn đến đau đầu. Bạn hãy sẵn sàng và cười tươi nhé. Vì bao bao sẽ luôn bên bạn. Bên trái của bao bao người sẽ luôn lên. Cứ vui và cứ cười vì bao bao đến đây rồi. Hoàng thượng đây, Bảo Bảo đây. Ta đi tìm nàng mãi. Miu Miu cô nương. Mới, hôm nay mới. Miu Miu cô nương. Miu Miu cô nương. Miu Miu cô nương. Biến thái. Miu Miu cô nương. Này, này. Tuổi đẹp đấy làm gì? Đấy mới là một, ở đây có hai. Tại sao lại có tiếng con gái khóc ở nơi đây? Phải chăng Miu Miu cô nương của ta đang trốn trong đó? Các người là đàn ông mà nỡ lòng hãm hại một người con gái như thế sao? Miu Miu cô nương đã có Bảo Bảo đại hiệp ở đây, chạy hết ra! Đi đây! Lũ vũ phu các người, tại sao lại đi bắt nạt một cô gái yêu ớt như thế? Miu Miu cô nương đã có Bảo Bảo đại hiệp ở đây, hãy dựa vào vai của ta, ta sẽ đưa em đi khắp các con đường. Ở này. Vô điên, đừng có theo tôi nữa. Cái Miu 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 bà bảo đại hiệp. Chả có biết được hiệp đã đợi chẳng bao nhiêu năm nay rồi không? Bà bảo đại hiệp. Không. Miu Miu bà bảo đại hiệp. Bỏ tao ra. Miu Miu bà bảo đại hiệp. Đây là lễ thành hôn của... Dừng lại! Trong cái không gian tuyệt vời này, chắc gia đình mình đang tổ chức lễ cưới. Cô dâu xinh đẹp như thế này mà lại thiếu chú rể thì thật là thiếu sót quá. Bà bảo ta sẵn sàng làm chú rể để cùng cô dâu tận hưởng giây phút tuyệt vời nhất. Mời nàng, ta sẵn sàng làm chú rể. Xin được cầu hôn nàng. Mày là thằng nào? Mày là ai? Mày có biết tao là ai không? Chú rể. Chú rể. Miu Miu cô nương đã có đại hiệp Bảo Bảo đây rồi. Bảo Bảo đại hiệp sẽ cứu em. Miu Miu cô nương. Mày đi cứu con mỹ nhân nào thế hả? Mày có về với bà không? Anh ngủ quên. Thế á? Ngủ quên gì mà ngủ quên đến tận mấy ngày hả? Con này trông điện nước đầy đủ thế này mày không mê mày đi mê game à? Đi về! Đi! Chào siêu trộm,
Tiến Quang, ngưỡng mộ danh của huynh đã lâu. Hôm nay Bảo Bảo tôi mới được gặp, quả thật là danh bất hư truyền. Bảo Bảo tôi xin được chỉ giáo. Ta cũng vậy, nghe danh Bảo Bảo đã lâu, hôm nay mới được diện kiến. Trời ơi, bạn đang buồn phiền vì đời khốn khó, bạn đang âu sầu buồn đến đau đầu, bạn hãy sẵn sàng và cười tươi nhé, vì Bảo Bảo sẽ luôn bên bạn. Thế giới của Bảo Bảo gần đây sẽ trôi hết, cứ vui và cứ cười vì Bảo Bảo đến đây rồi, cứ vui và cứ cười vì cuộc đời này cho phép, cứ vui và cứ cười vì Bảo Bảo đến đây rồi.